Giá vàng hôm nay mùng 10 tháng 12, đô la Mỹ kéo dài đà giảm giá, vàng tiếp tục tăng. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày mùng 10 tháng 12 tiếp đà phục hồi với giá vàng giao ngay tăng 8,3 đô la Mỹ lên mức 1.797,9 USD trên ounce. Vàng tương lai tháng 2 giao dịch lần cuối ở mức 1.810,7 đô la Mỹ trên ounce, tăng 9,2 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay giảm nhẹ. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,3 triệu đồng lượng mua vào và 67,12 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,15 triệu đồng lượng mua vào và 67 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu này đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,3 triệu đồng lượng mua vào và 67,12 triệu đồng lượng bán ra. Vàng phú quý SJC đang mua vào mức 66,3 triệu đồng lượng và bán ra mức 67 triệu đồng lượng. Với giá vàng trong nước giảm nhẹ và giá vàng thế giới neo ở mức 1.797,9 USD trên ounce tương đương gần 51,4 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế, phí, chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện gần 16 triệu đồng trên lượng. Kim loại quý trong phiên giao dịch cuối của tuần vẫn giữ được đà phục hồi bất chấp dữ liệu mới công bố cho thấy áp lực lạm phát tăng cao hơn dự kiến trong tháng 11. Theo dữ liệu của Bộ Lao động Mỹ công bố hôm thứ Sáu, chỉ số giá sản xuất PPI của nước này đã tăng 0,3% trong tháng trước, tăng so với mức dự báo của các nhà kinh tế là 0,2%. Báo cáo cho biết lạm phát cả năm tăng 7,4%, cũng nóng hơn dự kiến. Trước đó, các nhà kinh tế dự báo mức tăng 7,2%, loại bỏ chi phí năng lượng và thực phẩm. Giá sản xuất của Mỹ tăng 0,4%, tăng so với mức dự báo 0,2%. Trong năm, lạm phát cốt lõi hàng năm tăng 6,2%. Vàng đang đứng vững ngay cả khi đồng đô la Mỹ tăng cao hơn trong phản ứng ban đầu với dữ liệu lạm phát mới nhất. Một số nhà phân tích đã nói rằng mặc dù áp lực lạm phát gia tăng có thể buộc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed phải duy trì lập trường chính sách tiền tệ tích cực của mình, nhưng nền kinh tế đang tiến gần đến điểm giới hạn. Họ lưu ý rằng chính sách tiền tệ của Fed có thể đẩy nền kinh tế Mỹ vào suy thoái. Điều này sẽ có lợi cho vàng. Nói về hoạt động của vàng gần đây, Tập đoàn Ngân hàng Australia và New Zealand ANZ mới đây cho rằng vàng là một trong những lý do chính khiến tâm lý thay đổi và đẩy giá các kim loại quý lên cao. Kể từ ngày 1 tháng 11, vàng đã tăng hơn 8% và chỉ giảm 1,6% từ đầu năm đến nay sau một năm đầy thử thách do đồng đô la Mỹ liên tục tăng cao nhờ được thúc đẩy bởi chu kỳ thắt chặt mạnh mẽ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed. Kim loại quý bắt đầu tăng khi thị trường dự đoán Fed sẽ làm chậm lộ trình thắt chặt tích cực của mình. Tuần trước, Chủ tịch Fed Jerome Powell đã xác nhận quan điểm đó khi ông nói rằng Ngân hàng Trung ương Mỹ không muốn thắt chặt quá mức và sau đó buộc phải cắt giảm lãi suất quá sớm. Tôi không muốn thắt chặt quá mức. Cắt giảm lãi suất không phải là điều chúng tôi muốn làm sớm. Vì vậy, đó là lý do tại sao chúng tôi đang chậm lại và chúng tôi sẽ cố gắng mức phù hợp. Powell nói khi trả lời phỏng vấn sau bài phát biểu của ông tại Viện Brookings. Fed đã tăng lãi suất thêm 375 điểm cơ bản kể từ tháng 3. Đưa lãi suất chính sách chính về phạm vi từ 3,75% âm 4%. Quyết định lãi suất tiếp theo sẽ được đưa ra tại cuộc họp diễn ra ngày 14 tháng 12 tới. Theo CME Fed Watson, các thị trường dự kiến Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ giảm tốc độ tăng lãi suất với mức tăng 50 điểm cơ bản so với 75 điểm trước đó. Trong khi đó, vàng đã tiến tới mức 1.800 USD trên ounce kể từ những bình luận đó của ông Powell. Vàng tăng giá đã kéo theo các kim loại quý khác lên cao hơn. Bạc tăng hơn 2% trong khi bạch kim vượt 1.000 USD trên ounce. Chiến lược gia hàng hóa cấp cao Daniel Hines của ANZ cho biết trong một báo cáo gần đây. Chiến lược gia này chỉ ra những thay đổi trong lợi suất trái phiếu kho bạc và đồng đô la Mỹ là những động lực hỗ trợ chính cho vàng vào lúc này. Trái phiếu kho bạc 30 năm giảm hơn 10 điểm cơ bản xuống mức thấp nhất trong 3 tháng. Trong khi lợi suất trái phiếu kỳ hạn 10 năm cũng thấp hơn. Kết hợp với sự suy yếu của đồng đô la Mỹ, vàng đã nhận được sự hỗ trợ mạnh mẽ. HINS nói, kim loại quý đã tăng hơn 1% để giao dịch ngay gần mức 1.800 USD trên ounce. Thêm vào đó, nhu cầu trú ẩn an toàn đối với vàng thỏi vật chất ngày càng tăng. Gần đây nhất, Trung Quốc đã bổ sung một lượng lớn vàng vào kho dự trữ chính thức của mình. HINS cho biết, trong bối cảnh lo ngại suy thoái kinh tế ngày càng tăng, nhu cầu đối với các tài sản trú ẩn an toàn tăng mạnh mẽ. Điều này đã giúp thúc đẩy tâm lý trong lĩnh vực kim loại quý. Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã bổ sung 32 tấn vào lượng nắm giữ trong tháng 11.